Kính chào cô chú và các bạn đã trở lại kênh YouTube của Vicky Đặng 123. Hy vọng rằng video này sẽ đem đến niềm vui cho cô chú và các bạn. Xin mọi người ủng hộ mình bằng cách nhấn nút subscribe, đăng ký kênh nhé. Còn đây là cái hạt si hon, táo tàu si hon. Khi mà mình gắn cái trái táo tàu ra thì cái hạt của nó rất là mềm, thì nó bẻ làm đôi. Thì trong cái hạt đó mình lấy được hai cái lỗi nhỏ này, hai cái hạt nhỏ này. Và mình đã dùng nó để mình ngâm vào nước một chút qua đêm, rồi mình bắt đầu bỏ vô đất, mình ương cái hạt này. Thì may mắn là mình thành công và có được một cây lên thôi cô chú. Cho nên mình có bao nhiêu hạt mình cứ ương. Và mình ương cái hạt ngay đúng cái đêm ngày 29 chứ. Ngày 29 thì mình xin được một ít hạt, ít trái của chị Tracy cho. Thì mình ăn, mình đã ương từ ngày hôm đó là cuối tháng 9, đầu tháng 10, bây giờ 1 tháng hơn. Thì 1 tháng hơn thì bắt đầu chị cũng đã được cao một lóng tay rất là chắc khỏe. Mình sẽ dùng một là bao ni lông. Nếu mà cô chú không có có cái này thì mình sẽ bọc cái này lại giữ ẩm. Mình dùng cái chai nước ngọt mình cắt ra mình giữ ẩm, hoặc là mình có thể mua cái đồ giữ ẩm này, mình đẩy nó lên rồi mình đóng lại, mình giữ hơi ẩm cho nó nhả ra chút xíu thôi, đừng có quá kín, nó sẽ bị móc đất của mình. Thì nhờ như vậy á, thì nó sẽ giữ cho cái cây nó đâm chồi mạnh hơn, nhanh hơn bình thường. Thay vì mình để nó khơi khơi như vậy thì nó sẽ rất là chậm. Sau đây là đợt ghép nhánh táo tàu lần thứ 2. Mình đã ghép đợt đầu rồi, bây giờ là mình bắt đầu ghép tiếp những cái nhánh còn lại sau khi mình mới cắt xong. Tại vì cái cây này nó chưa có, nó bị chua chứ, cái hạt nó ăn hạt to mà bị chua quá, cho nên mình sẽ dùng cái gốc của nó, mình vẫn chừa những cái nhánh kia ra, giữ cái cây chính của nó, nhưng mà mình sẽ ghép. Cái này là mình đang ghép nhánh si hon. Mình ghép cũng được mấy tuần rồi cô chú, hy vọng là thành công nha. Thì mình thấy cái nhánh này nó cũng còn xanh. Dưới đây cũng một nhánh si hon ở đây. Bây giờ mình mới chặt nó. Đây là đợt cuối cùng thì mình trim nó luôn. Mình bỏ hết cái ngọn, coi như mình giữ nó lùn rồi mình sẽ ghép si hon với lại chico vô đây. Chặt cái cây này cũng cả một công trình luôn cô chú ơi. Đuối luôn á. Ok, mình sẽ bắt đầu ghép vô những cái chỗ này. Đây. Trên đây mình mới cắt, mình cũng sẽ ghép vô đây. Đây là một nhánh si hon mình mới cắt ở bên nhà chị Tracy đó. Nhánh này là nhánh mới mọc năm nay, cho nên mình mới sử dụng để mình ghép nha cô chú. Khi thành công thì mình sẽ update cho cô chú xem. Bây giờ là mình sẽ bào nó ra thôi, thành hình chữ, thành một cái mũi nhọn dẹp. Cô chú thấy mình bào nó mỏng như vậy luôn nè, để mình nhét vô ở giữa cái cây. Mình sẽ cắt cái nhánh cây bên kia khoảng 2/3 của cái nhánh cây mình ghép vào, mình sẽ nhét nó vô. Cô chú xem nha, mình sẽ lựa cái khúc nào nó bằng cái khúc đó, nó bằng cái nhánh nào nó ngang cùng với nhau, thì khi mình ghép nó vô nó sẽ đều hơn. Cô chú thấy không? Cái khúc này thì cũng ok nè. Mình sẽ cắt cái khúc này, coi cái này ghét hơn. Cái này cũng ok. Thì mình chọn cái nhánh này dưới thấp cho cô chú ơi, để mình dễ quay cho cô chú xem nha. Đó, nó cứ nằm ở 1/3 của cái khúc cây này, chứ không phải ở giữa. Mình sẽ cắt nó dài bằng cái khúc mà mình bào, để nó vừa luôn cô chú à. Thì mình sẽ cho nó sát xuống đây, thì mình sẽ cắt tới đây để mình nhét vô nó vừa luôn. Thì mình sẽ nhắc thử cô chú thấy nè, nó vẫn còn cái độ dày, thì mình sẽ cắt tiếp xuống chút xíu nữa, thì mình sẽ nhét nó vô che hết những cái phần này luôn. Rồi
Mình thấy nó cũng good rồi đó cô chú ạ. Nó cũng sát hết mức rồi đó. Bây giờ mình sẽ bọc nó lại. Đây là cái tape mà mình mua, cái plastic mà mình mua Amazon, nó dành cho ghép cây á, thì khoảng chừng 5 đồng mấy cái cuộn này. Thì bắt đầu mình sẽ bọc nó lại, rồi mình sẽ gắn zip tie, mình giữ chặt nó lại, bởi vì táo tàu nó cần rất là chặt để mà nó liền cái mối ghép. Mình cứ bọc nó xung quanh, mình bọc nó chặt nha cô chú, thiệt là chặt vô. Sau khi bọc chặt rồi mình sẽ dùng cái zip tie mình bó chặt cái chỗ này lại nè cô chú, để nó không có bị xúc ra. Tại vì cái miếng plastic này nó cũng không có giữ chặt lắm đâu cô chú à. Cho nên mình sẽ bỏ 2 cái zip tie vô đây. Dạ, sau khi mà bọc 2 cái zip tie chặt thiệt chặt rồi đó cô chú, thì đây xong. Mình sẽ ghi cái tên ở đây để mình biết nó là loại gì nha. Rồi mình đã ghi cái giống Sihon ở đây rồi. Chúc mừng nha, hy vọng em này sống sót, không bị chết. Mình kính chào cô chú và các bạn. Ghép táo tàu vào cuối tháng 9 có thành công hay không? Thì mình đã thử, tại vì cái lần mà mình đi xin được cái nhánh táo tàu Sihon của chị Tracy á, là lúc đó là 22 tháng 9. Thì khi mà mình xin về á, thì mình cũng không có kịp để mà ghép liền. Tại vì đi về nhà tối rồi, cái ngày hôm sau phải đi làm. Rồi mình ngâm cái nhánh táo tàu đó vô trong một cái thùng nước. Rồi 1-2 ngày sau, mấy ngày sau mình mới rảnh, mình bắt đầu cắt nhánh mình ghép. Thì mình ghép nhánh được 2 lần. Cái đợt này là cái đợt giữa tháng 10, gần đầu giữa tháng 10, thì phải về tuần sau nữa mình đi lấy một vài nhánh nữa mình chia sẻ cho mấy chị, thì mình cũng ghép thêm. Dạ, ghép táo tàu cuối tháng 9 và đầu tháng 10 thành công. Cho dù là giữa tháng 10 cũng còn thành công. Đây là cái nhánh mà Vicky ghép hồi cuối tháng 9. Và bây giờ chị đã cho ra chồi non. Những nhánh này là Vicky ghép sau khi thử nghiệm cái nhánh này thành công thì mình ghép thêm vô đây. Mình chỉ ghép có một nhánh duy nhất cho cái gốc dưới đây, còn bao nhiêu đây là ghép sau, 2 tuần sau hay 3 tuần sau mình mới xin thêm nhánh thì mình ghép tiếp. Cái nhánh này là ghép sau mà mình thấy đã được ra cái chồi non rồi, là coi như cái này nó cũng thành công. Những cái nhánh kia thì mình không biết. Và cuối cùng cây này thì mình có được là Sihon. Đây là cái cây táo tàu mà nó cho trái hơi bị chua. Thì mình thấy cái gốc nó khỏe quá cho nên mình sẽ ghép vô đây. Mình cũng có ghép thêm một vài nhánh vô cây honey jar của mình. Nhánh này là nhánh ghép lần đầu tiên luôn. Nhánh này thì mình thấy chưa có ra thành công lắm, nó chưa có dấu hiệu gì. Nhưng mà cái nhánh ở trên đây cô chú ơi, nó đã thành công rồi. Nó cho mình một nhúm lá ở đây luôn. Và đây là cái gốc ghép của mình gắn zip tie vô. Mình cũng có ghép thêm những cái nhánh Sihon vô cái cây này. Và đây là ghép đợt 2 cho nên mình vẫn chưa biết kết quả. Mình chỉ thấy được là cái cây bên kia thì ghép đợt 2 nó đã cho ra cái nhánh mới rồi. Thì mình chỉ hy vọng là những cái nhánh này cũng ra được luôn. Dạ, kết luận thì ghép táo tàu cuối tháng 9 và giữa tháng 10 vẫn còn kịp nha cô chú. Ở thành phố Flower Mound, Texas. Tại vì nhiều cái zone, nhiều vùng khác nhau thì Vicky cho rõ ràng là đang ở đâu. Bởi vì ở hướng Houston thì táo tàu nó chín trước rồi mới đi lên cái hướng này, rồi bắt đầu qua Cali. Thì mỗi vùng, mỗi thành phố cái táo tàu nó ngủ đông khác nhau. Giống như cây này hiện tại á, thì nó vẫn chưa có ngủ đông, nó vẫn từ từ, nó chưa rụng hết lá đó. Mà đa số những chỗ khác thì cây bắt đầu nó rụng hết trơn rồi, nó bắt đầu nó ngủ nè, chỗ này. Thì hy vọng là những cái nhánh này sẽ kịp. Đặc biệt cái cây này nó khỏe hơn thì nó cho cái nhánh thứ hai, đợt 2 này nó ra mầm rồi. Và cũng tùy những cái khúc mà mình ghép vô á, tùy cái khúc của nó nữa.
Thường thường là mình nên lựa những cái nhánh mà mới ra năm mới, chứ mình hái những cái nhánh mình ghép những cái nhánh mà già quá thì nó cũng khó ra lắm cô chú ơi. Dạ rồi, Vicky cảm ơn cô chú, anh chị em và các bạn đã dành thời gian quý báu xem video của Vicky. Và mình xin hẹn gặp lại video tiếp theo. Nếu cô chú các bạn có câu hỏi gì xin cho mình biết nha. Mình rất vui để được đọc comment của cô chú các bạn trả lời. Và rất là tôn trọng những ý kiến của cô chú đóng góp để mà xây dựng tốt hơn. Và cảm ơn mọi người. Chúc mọi người một ngày thật là tốt lành và hẹn gặp lại. Bye bye.